70% những gì bạn vừa học biến mất khỏi trí nhớ chỉ trong 24 giờ nếu không được ôn lại. Đây là kết quả nghiên cứu được lặp lại gần 150 năm sau khi Ebbinghaus công bố lần đầu tiên vào năm 1885. Và đọc sách cũng không phải là ngoại lệ. Bạn đọc xong một cuốn sách, highlight gần như mọi trang, cảm thấy mình vừa học được điều gì đó rất quan trọng. Tuy nhiên một tuần sau ai đó hỏi cuốn sách đó dạy cho bạn điều gì, thì bạn chỉ nhớ được một câu chung chung, nghe như là review ở trên Goodreads. Tuy nhiên, may mắn là có những cách giúp bạn ngăn chặn forgetting curve này lại, đều là những nghiên cứu có chứng minh cụ thể. Đầu tiên là retrieval practice, tự kiểm tra trí nhớ thay vì chỉ đọc lại. Thứ hai là spaced repetition, ôn đúng lúc và thường xuyên trước khi quên. Thứ ba là elaborative interrogation, tự hỏi tại sao thay vì chỉ chấp nhận những lời giải thích trên bề mặt. Bản thân mình là một người thích đọc sách, nhưng cũng đã rơi vào tình huống này khá nhiều lần khi mình không nhớ được mình đã học được gì từ những quyển sách mình đã đọc. Mình đã thử nhiều biện pháp, ép mình viết ra tại sao mình nghĩ vậy sau mỗi lần đọc sách. Thành thật thì vấn đề không nằm ở mình không biết phương pháp nào hiệu quả. Vấn đề là duy trì nó đều đặn, mà lại là một mình. Rất khó. Gần đây, mình xây dựng một workflow với Claude để nhờ Claude làm giúp mình 3 việc. Đầu tiên là hỏi lại mình để mình tự nhớ. Thứ hai là phản biện khi câu trả lời của mình còn hời hợt. Và cuối cùng là nhắc lại mình sau 2 tuần để kiểm tra lại cam kết và mình đã đề ra. Trong video này, mình sẽ demo toàn bộ quy trình sau khi mình đọc xong một quyển sách. Với ví dụ là quyển The Most Important Things của Howard Marks. Đây là một quyển sách về đầu tư mình mới đọc xong gần đây và mình rất là thích. Và đây là output mình sẽ cho các bạn xem trước khi giải thích cách làm. Phần đầu là những ghi chú thô của mình chụp ảnh hoặc paste những highlight từ Kindle. Claude ghi chép lại nguyên văn, không filter cũng không thay đổi chữ của tác giả. Tiếp theo là phần tóm tắt. Claude viết theo cách hiểu của mình, không phải copy bìa sau. Nó ngắn đủ để mình nhớ lại quyển sách sau 6 tháng mà không cần đọc lại. Tiếp theo là phần mà mình thích nhất. Đây không phải là ghi chú thụ động. Claude sẽ hỏi mình 5 câu hỏi và phản biện từng câu trả lời. Nếu mình nói điều gì đó chung chung, Claude sẽ chỉ ra. Nếu mình cam kết những điều tương tự giống như ở sách trước mà chưa làm, Claude cũng sẽ nhắc lại. Và cuối cùng là phần cam kết với hành động cụ thể, có thể đo được với tiêu chí rõ ràng để mình biết mình có thực sự áp dụng được những kiến thức từ sách vào thực tế hay chưa. Không phải là mình sẽ nghiên cứu kỹ hơn trước khi mua, mà là cụ thể cái phân tích mà mình cần phải làm trước khi mua các tài sản trong tương lai. Cái này Claude chạy khoảng 20 đến 30 phút, bao gồm cả cuộc phỏng vấn với mình. Thực sự phần tốn thời gian nhất là phần mình reflect. Nếu mình tự làm thì hoặc là mình bỏ qua, hoặc là mình mất 1 đến 2 tiếng, mà kết quả cũng không chắc là sâu hơn. Vậy thì nó hoạt động như thế nào? Mình dùng một skill, về cơ bản là một bộ hướng dẫn chi tiết cho Claude biết phải làm gì, theo thứ tự nào và khi nào thì cần phản biện mình. Quy trình của skill book reflection mình xây dựng thì gồm có 4 bước. Bước đầu tiên là mình cung cấp tên sách cũng như ghi chú của bản thân. Bước thứ hai, Claude sẽ phỏng vấn mình với 5 câu hỏi tự vấn. Toàn bộ nội dung soạn thảo thì sẽ được Claude tổng hợp và ghi vào Notion ở bước thứ 3. Đến bước cuối cùng thì Claude sẽ lên một lịch reminder sau 2 tuần để kiểm tra xem mình có thực sự làm theo commitment mình đã đề ra hay không. Input là ghi chú thô của mình, output là một trang Notion có cấu trúc và có cam kết đầy đủ. Ở bước tiếp theo thì mình sẽ demo toàn bộ từ đầu. Mình sẽ bắt đầu bằng cách nói với Claude là mình vừa đọc xong quyển sách. Skill được kích hoạt, Claude hỏi mình chia sẻ ghi chú của quyển sách. Đây là những đoạn mình đã đánh dấu khi đọc. Mình chỉ cần chụp ảnh lại và gửi cho Claude. Claude sẽ ghi chép nguyên văn vào phần ghi chú ở trên Notion, vì mình luôn thích giữ lại giọng nguyên văn của tác giả. Sau đấy Claude viết tóm tắt sách. Mình không cần làm gì thêm ở bước này. Trước khi dùng Claude thì mình thường phải mất thời gian tự đánh máy những câu quote mình thích từ sách lên Notion. Bước tiếp theo là bước trọng tâm của toàn bộ workflow. Claude sẽ hỏi những câu hỏi để bạn có thể tự suy nghĩ, reflect và đưa ra câu trả lời của mình. Đầu tiên, Claude sẽ hỏi những ý tưởng cốt lõi mà bạn rút ra từ cuốn sách này là gì? Tối đa là 3. Thật ra phần này mình cũng tốn khá nhiều thời gian suy nghĩ, nhưng để demo trên video thì mình đã nghĩ trước câu trả lời và bây giờ sẽ chỉ copy vào Claude. Và đây là lúc Claude sẽ phản biện lại các suy nghĩ của mình. Claude không chỉ ghi chép,
Scott kiểm tra câu trả lời của mình có phải là insight thực sự hay chỉ đang nhắc lại những gì sách đã nói. Nếu nghe giống như bìa sau của quyển sách thì Claude cũng sẽ nói thẳng. Câu hỏi thứ hai, bạn không đồng ý với điều gì hoặc thấy điều gì thực sự khó áp dụng? Mình sẽ thử trả lời là mình không hề có bất đồng gì để xem Claude phản ứng như thế nào nhé. Và Claude không chấp nhận câu trả lời của mình. Claude cũng đưa ra những ví dụ cụ thể để có thể gợi mở suy nghĩ của mình. Mình phải dừng lại và suy nghĩ thật. Và mình mới nhận ra đúng là trong quyển sách có một phần về market cycle. Mark nói mình cần phải cảm nhận được mình đang ở đâu trong chu kỳ để có thể điều chỉnh theo. Lý thuyết thì mình hiểu, nhưng Mark có tận hơn 50 năm kinh nghiệm để xây dựng cái intuition đó. Mình chưa có, nên phần này mình đọc hiểu nguyên tắc, nhưng mình chưa biết rõ cách áp dụng thực tế như thế nào. Và như các bạn thấy, Claude cũng sẽ đưa thêm những insight hoặc những điều gợi mở để bạn có thể suy nghĩ thêm về câu trả lời của mình. Ở câu hỏi thứ 3, Claude sẽ hỏi bạn đang làm gì mà cuốn sách đã xác nhận. Và sau khi mình trả lời thì Claude cũng bắt mình phải đưa ra một ví dụ cụ thể gần đây. Sau khi trả lời những câu follow up của Claude cho câu thứ 3 thì sang đến câu thứ 4, Claude sẽ hỏi một điều bạn không làm mà cuốn sách lập luận bạn nên làm là gì. Mình thì thường đánh giá các khoản đầu tư bằng upside trước. Cái này có thể lên bao nhiêu. Downside thì mình có nghĩ đến nhưng không phải là điểm xuất phát. Mark có chia sẻ thứ tự này nên đảo ngược, nên defense trước và offense sau. Thực sự thì đây cũng là một việc mà mình chưa làm. Ở câu hỏi cuối cùng, Claude hỏi trong 2 tuần tới mình sẽ làm gì khác và thành công thì trông cụ thể như thế nào. Mình sẽ thử trả lời khá là chung chung để xem Claude nói gì. Claude cũng thẳng thắn chỉ ra là cam kết của mình quá mơ hồ và cần cụ thể hơn. Claude đưa ra phương án để mình có thể cân nhắc. Sau khi phỏng vấn xong, Claude soạn thảo toàn bộ nội dung, ghi chú, tóm tắt, tự vấn, cam kết và hiển thị trong chat để mình có thể review. Mình ok rồi thì Claude mới ghi vào Notion. Mình sử dụng Notion để quản lý công việc và ghi chú. Bạn cũng có thể tùy chỉnh skill để phù hợp với những ứng dụng lưu trữ thông tin riêng mà bạn đang sử dụng. Sau khi Claude đã ghi xong vào Notion thì Claude cũng sẽ tự động tạo một schedule task để có thể kiểm tra commitment mà mình đã đề ra trong 2 tuần tới. Và đây là một page trên Notion hoàn chỉnh dựa theo những gì mình đã đưa cho Claude cũng như trao đổi với Claude trong session vừa rồi. Dần dần, bạn sẽ xây dựng được một thư viện tổng hợp những đầu sách, ghi chú, phân tích cũng như thay đổi của bản thân qua từng năm. Bước cuối cùng, và đây cũng là lý do vì sao mình nghĩ workflow này khác với những ghi chú sách thông thường. Claude tự động lên một lịch reminder sau 2 tuần, không phải là nhắc nhở chung chung mà là những task cụ thể. Mở trang sách đó, đọc lại commitment mình đã viết, rồi hỏi mình đã làm hay chưa, và nếu chưa làm thì tại sao. Đây là phần mà hầu hết các hệ thống ghi chú sách đều bỏ qua, accountability. Mình có thể viết ra mọi thứ, nhưng nếu không có ai hỏi lại mình sau 2 tuần thì xác suất mình thực sự làm rất thấp. Với mình thì đây chính là cái mình cần. Vậy là toàn bộ workflow, từ khi gấp sách lại cho đến khi có một page Notion hoàn chỉnh thì mất khoảng 20 phút. Điều mình nhận ra sau khi sử dụng workflow này là phần quan trọng nhất của việc đọc sách không phải là việc đọc. Đó là việc mình có thể tự hỏi bản thân những câu hỏi sau khi đọc sách. Mình tạo ra workflow này để giao một phần việc đó cho Claude. Không hẳn là vì mình lười, mà vì Claude sẵn sàng hỏi những câu mà mình thường né tránh hỏi bản thân. Nếu các bạn thấy video này có ích thì hãy subscribe để không bỏ lỡ các video tiếp theo của mình. Skill trong video này thì mình sẽ để ở phần description để các bạn có thể download về và dùng thử. Và hãy để lại comment cho mình biết bạn đang đọc quyển sách gì, bạn có đang cảm thấy mình áp dụng được những kiến thức từ quyển sách đó không? Và hãy cho mình biết nếu bạn có các tip hay để đọc sách hiệu quả hơn. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.